Trong cuộc sống, có những câu nói tưởng chừng vô hại, nhưng lại ẩn chứa cả một nhân cách bên trong. Người xưa có câu, họa từ miệng mà ra. Mỗi lời nói, mỗi nhận xét, mỗi câu buột miệng đều là dấu vết để người đời soi chiếu tâm tính một con người. Và kỳ lạ thay, những người ích kỷ, những người chỉ biết nghĩ cho bản thân lại thường có chung một đặc điểm. Họ thích nói 4 câu này. Không phải ngẫu nhiên, mà bởi đằng sau mỗi câu là cả một hệ giá trị sai lệch, một cách nhìn méo mó về cuộc sống, về người khác và về chính mình. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng bước vào hành trình phân tích, chiêm nghiệm và soi dọi tâm hồn qua chính những câu nói mà ta vẫn nghe thấy hàng ngày. Để từ đó, ta học cách nhận diện những người không đáng để đồng hành. Nhưng sâu xa hơn là học cách giữ gìn cho chính mình không trở thành người như thế. Vì đời sống này, rộng lớn bao nhiêu, cũng chật hẹp vô cùng nếu ta cứ mãi bị bủa vây bởi những lời nói độc hại và tâm hồn vị kỷ. Mời bạn cùng tôi đi qua từng lớp vỏ ngôn từ để khám phá sự thật phía sau những điều tưởng như vô thưởng vô phạt ấy. Và biết đâu, sau khi xem xong video này, bạn sẽ không chỉ hiểu người khác rõ hơn, mà còn hiểu chính mình sâu hơn bao giờ hết. Chào mừng bạn đến với Người Khôn Ngoan, nơi chúng ta cùng sống tỉnh thức, sâu sắc và đủ tinh tế để lựa chọn đâu là điều nên buông và đâu là giá trị nên giữ. Hành trình bắt đầu từ đây. Câu nói số 1, tôi nói thẳng, đừng giận nhé. Đây là kiểu câu mở đầu nghe có vẻ vô tư, thẳng thắn, nhưng ẩn sau lớp vỏ ấy lại là một chiếc mặt nạ của sự thiếu tinh tế và vô trách nhiệm với cảm xúc người khác. Bởi người thực sự có trí tuệ cảm xúc sẽ không cần phải cảnh báo đừng giận trước khi nói, vì họ biết cách nói để người nghe không tổn thương. Còn kẻ viện cớ nói thẳng thường là đang chuẩn bị ném ra những lời sắc như dao mà không muốn chịu trách nhiệm về hậu quả. Họ sẽ nói, tôi chỉ góp ý thôi mà, bạn nhạy cảm quá đấy. Như thể lỗi là ở bạn vì không chịu nổi sự thật, chứ không phải ở họ vì thiếu đi lòng trắc ẩn. Ngụy biện phổ biến của người ích kỷ. Họ cho rằng việc thật thà là đức tính cao quý, nhưng lại không phân biệt giữa thẳng thắn và thô lỗ. Họ nói ra để thỏa mãn cái tôi, chứ không phải để người khác tốt lên. Câu chuyện minh họa, tôi từng biết một người đồng nghiệp, mỗi lần họp nhóm, anh ta luôn là người đầu tiên phát biểu. Anh mở lời bằng, tôi nói thẳng, đừng ai giận nhé. Rồi sau đó là màn mổ xẻ ý tưởng của người khác một cách gay gắt, thiếu xây dựng. Anh không hề biết rằng sau mỗi cuộc họp, không khí làm việc trong nhóm lại trở nên nặng nề hơn, đồng đội dần xa lánh anh. Nhưng anh luôn tự tin, tôi sống thật, không giả tạo như thiên hạ. Rốt cuộc, sự thật ấy chỉ khiến anh cô độc, dù ở giữa tập thể. Chiêm nghiệm sâu hơn, có một ranh giới mong manh giữa thẳng thắn và độc miệng. Và khi người ta không còn đủ tinh tế để phân biệt ranh giới đó, sự thật thà trở thành thứ hung khí. Người tử tế không nói tất cả những gì mình nghĩ. Họ chọn nói điều gì đúng lúc, đúng cách, để lời nói trở thành cầu nối chứ không phải viết cứa. Vậy nên, nếu bạn thường nghe ai đó bắt đầu bằng tôi nói thẳng nhé, hãy cẩn trọng. Họ không hẳn đang muốn giúp bạn, họ có thể chỉ đang muốn nâng cái tôi của mình lên bằng cách đè cảm xúc bạn xuống. Và nếu bạn cũng từng nói câu ấy, đã đến lúc nhìn lại. Vì trưởng thành không phải là dám nói cho sướng miệng, mà là học cách nói sao cho không làm đau người. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy để lại một bình luận số 1 bên dưới. Mình rất muốn nghe ý kiến của bạn. Câu nói số 2, tôi mà là bạn thì... Nghe có vẻ quan tâm, nhưng thật ra đây là một trong những kiểu nói đầy ngụy trang của sự áp đặt. Nó giả danh lời khuyên, nhưng lại ẩn chứa sự can thiệp, phán xét và thiếu thấu cảm. Bởi vì tôi không phải là bạn, tôi không lớn lên như bạn, không mang vết thương như bạn, không trải qua những lựa chọn khó khăn mà bạn đã phải đứng trước. Tôi không sống trong thân thể, ký ức và hoàn cảnh của bạn. Thế thì tại sao tôi lại nghĩ mình có quyền nói, tôi mà là bạn thì... Ngụy biện của người ích kỷ. Họ mượn danh lời khuyên để áp đặt suy nghĩ của mình. Họ không thực sự lắng nghe vấn đề bạn đang đối diện, mà chỉ muốn thể hiện rằng họ biết rõ hơn bạn. Câu chuyện minh họa, một người bạn tôi từng bị mất việc vì công ty phá sản. Cô đang hoang mang, lo lắng và chỉ cần một người ngồi cạnh, lắng nghe thật sự. Nhưng điều cô nhận được là hàng loạt câu, tôi mà là bạn thì đã nghỉ từ lâu rồi. Tôi mà là bạn thì đâu có để bản thân khổ thế này. Tôi mà là bạn thì đã chuyển sang ngành khác rồi, chứ đâu có chờ đến giờ. Những câu nói đó không khiến cô khá hơn, chỉ khiến cô cảm thấy mình là kẻ thất bại. Họ không sống trong những đêm cô mất ngủ, không chứng kiến nỗi lo khi tiền nhà đến hạn, khi ba mẹ hỏi han. Nhưng họ vẫn nói tôi mà là bạn. Chiêm nghiệm sâu hơn, khi ai đó đang dối bời, thứ họ cần không phải là một người giả vờ làm chính họ và dạy họ phải sống sao cho đúng. Họ cần một người biết lắng nghe mà không chen ngang,
biết đồng hành mà không lên lớp. Tôi mà là bạn là một câu nói khởi đầu cho sự ngắt quãng kết nối. Nó đánh cắp quyền được trải nghiệm và quyết định của người khác. Người hiểu chuyện sẽ không bao giờ khuyên theo kiểu tôi mà là bạn. Họ sẽ nói, bạn đang cảm thấy ra sao trong chuyện này? Mình không ở trong hoàn cảnh của bạn, nhưng nếu bạn cần một người ở cạnh, mình ở đây. Và đôi khi, sự im lặng lắng nghe còn có giá trị hơn ngàn lời góp ý sáo rỗng. Nếu bạn thấy bản thân hay dùng câu này, hãy thử thay bằng một sự đồng cảm thật lòng. Vì đâu đó trong cuộc đời, bạn cũng đã từng cần một ai đó. Không nói, tôi mà là bạn. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy để lại một bình luận số 1 bên dưới. Mình rất muốn nghe ý kiến của bạn. Câu nói số 3, tại sao ai cũng làm được mà bạn không làm được? Câu nói này nghe như một lời khích lệ, nhưng thực chất lại là một mũi dao hai lưỡi sắc lạnh. Nó không nâng người khác lên mà đẩy họ xuống, bằng cách đem họ ra so sánh với phần còn lại của thế giới. Người ích kỷ thường dùng câu này để áp đặt tiêu chuẩn của mình lên người khác, bắt họ phải giống số đông, phải đạt được những điều họ cho là bình thường. Nhưng họ quên rằng, mỗi người là một hành trình riêng biệt với hoàn cảnh, xuất phát điểm và thử thách khác nhau. Ngụy biện phổ biến, người ta cũng phải cố gắng đấy thôi, sao bạn không cố? Cùng một môi trường, tại sao bạn lại thua kém? Câu chuyện minh họa, tôi từng dạy một lớp học kỹ năng cho người đi làm. Có một học viên lớn tuổi, mới chuyển nghề, học chậm hơn các bạn trẻ. Trong một lần anh chưa hoàn thành bài tập, một người trong lớp buông lời, trời, ai cũng làm được hết, sao anh không làm được? Tôi nhìn thấy sự tủi thân hiện rõ trong mắt anh, nhưng anh không phản ứng, chỉ âm thầm rút lui khỏi lớp học sau buổi đó. Một cơ hội thay đổi cuộc đời đã bị đánh rơi chỉ vì một câu nói thiếu hiểu biết. Chiêm nghiệm sâu hơn, không phải ai cũng có cùng điểm xuất phát. Có người chạy bằng đôi chân lành lặn, có người tập tễnh với đôi chân khập khiễng, có người mang theo ba lô nhẹ tênh, có người phải vác cả tuổi thơ tổn thương trên lưng. Câu hỏi đúng không phải là sao bạn không giống người khác, mà là bạn đã tiến xa bao nhiêu so với chính mình của ngày hôm qua. So sánh không sai nếu đó là để học hỏi, nhưng khi nó biến thành vũ khí để hạ thấp người khác, thì đó là biểu hiện của sự ích kỷ và thiếu cảm thông. Người thực sự mạnh là người biết nhìn thấy điểm yếu của người khác mà vẫn giữ được lòng tôn trọng. Và nếu bạn từng nói câu ấy với ai đó, hoặc với chính mình, hãy dừng lại. Vì không ai đáng phải chịu thêm áp lực chỉ để vừa vặn với kỳ vọng của người khác. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy để lại một bình luận số 1 bên dưới. Mình rất muốn nghe ý kiến của bạn. Câu nói số 4, tôi sống thật, ai thích thì chơi, không thích thì thôi. Trong thời đại đề cao cá tính cá nhân, câu nói này nghe qua có vẻ rất bản lĩnh, tự tin, nhưng ẩn sâu bên trong, đó lại là tấm màn che đậy cho sự cố chấp, thiếu lắng nghe và từ chối trưởng thành. Thực chất của câu nói, đây là cách một người từ chối tiếp nhận phản hồi và xây dựng. Là cách họ tự tạo cho mình vỏ bọc để không cần thay đổi, dù bản thân có đang làm tổn thương người khác. Ngụy biện đi kèm, tôi không giả tạo, nhưng thật ra là không chịu học cách cư xử tinh tế hơn. Tôi không cần làm hài lòng ai cả, nhưng sống trong cộng đồng, ai cũng cần học cách sống cùng người khác. Câu chuyện minh họa, tôi từng làm việc với một người sếp, mỗi khi nhân viên góp ý nhẹ nhàng về cách giao tiếp quá thẳng thừng của anh sẽ phản pháo, tôi sống thật, không vòng vo như thiên hạ. Ai chịu được thì ở lại. Nhưng rồi, chỉ trong vòng 1 năm, nhóm của anh thay đổi nhân sự đến 3 lần. Ai cũng rời đi trong mệt mỏi. Chiêm nghiệm sâu hơn, sống thật không đồng nghĩa với sống tùy tiện. Sự chân thành không phải là giấy phép để thô lỗ. Một người càng sâu sắc, càng biết rằng trưởng thành là khả năng điều chỉnh chính mình, không phải để làm hài lòng tất cả, mà để hòa hợp với những người xứng đáng. Tôi sống thật là điều tuyệt vời, nhưng nếu cái thật ấy làm người khác tổn thương, đẩy người khác rời xa, khiến môi trường xung quanh trở nên nặng nề, thì có lẽ đã đến lúc tự hỏi, mình sống thật hay chỉ đang sống theo cái tôi cố chấp. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy để lại một bình luận số 1 bên dưới. Mình rất muốn nghe ý kiến của bạn. Đừng để lời nói phản bội nhân cách của bạn. Có một câu nói cổ xưa rằng, lời nói là hoa của trái tim, là ánh sáng của nội tâm. Mỗi lời chúng ta buông ra dù vô tình hay cố ý đều là tấm gương phản chiếu chính con người thật của ta. Và ngược lại, những câu nói tưởng như bình thường của người khác, nếu biết lắng nghe đủ sâu, cũng sẽ giúp ta nhận ra ai nên giữ lại, ai nên buông bỏ. 4 câu nói mà người ích kỷ thường dùng không đơn giản chỉ là ngôn từ. Chúng là biểu hiện của những cái tôi chưa được chữa lành, những trái tim khát khao kiểm soát, những tâm hồn chưa từng học cách lắng nghe. Nhưng bài học ở đây không chỉ là để tránh xa người khác,
Điều quan trọng hơn là tránh để chính mình trở thành người như vậy. Bởi ai trong chúng ta cũng từng buột miệng nói câu tôi chỉ góp ý thôi mà không nhận ra mình đã khiến người khác tổn thương. Ai cũng từng thấy khó chịu trước phản hồi và vô thức thốt ra tôi sống thật, không thích thì thôi, như một cách bảo vệ cái tôi. Vậy nên, thay vì chỉ phán xét người khác, hãy học cách quan sát chính mình. Nếu bạn từng nói những câu đó, đừng tự trách, nhưng cũng đừng bỏ qua. Hãy xem đó là một chiếc gương để soi lại cách mình đang giao tiếp với cuộc đời và bắt đầu hành trình điều chỉnh. Vì trưởng thành không phải là sự khôn ngoan sớm có, mà là khả năng dừng lại đúng lúc để thay đổi điều chưa đúng. Trong một thế giới đầy tiếng ồn và tranh luận, người tinh tế nhất không phải là người nói nhiều nhất mà là người biết im lặng đúng lúc, biết nói đúng lời và biết giữ lòng nhân trong từng câu chữ. Cảm ơn bạn đã dành thời gian đi hết hành trình này cùng tôi. Nếu bạn cảm thấy bài viết này chạm đến một phần nào đó trong bạn, hãy để lại một bình luận, không phải để thể hiện mà là để kết nối. Và nhớ nhé, càng trưởng thành, ta càng biết rằng lời nói không chỉ cần đúng mà còn cần đẹp lòng.